Chào mừng mọi người đã quay lại với kênh Thỏ Đi Thôi. Trước khi mà đến với tập mới này thì mọi người cho Thỏ tóm tắt lại tập trước một xí nha. Ở tập trước thì mình đã ăn thử chiếc bánh shawarma, một cái món ăn rất là phổ biến ở Nga. Và chiếc bánh này cũng chính là cái chiếc bánh mà người sắt Iron Man đã rủ rê mọi người ăn trong Avengers phần 1. Sau khi mà ăn xong thì chúng ta đã đến thăm cung điện Peter Hope, hay còn gọi là cung điện mùa hè. Ở đó thì chúng ta đã tìm hiểu về cú chơi lớn như là phim Hollywood từ 250 năm trước của Catherine Đại Đế, khi mà bà cho nổ một con tàu chiến thật để phục vụ cho việc là vẽ lại một bức tranh. Và đặc biệt chúng ta còn quay ngược lại thời gian lịch sử tại phòng ngai vàng để hóng drama về người phụ nữ ngoại quốc đã lật đổ được vua Nga là chồng của mình. Người phụ nữ đó không ai khác cũng chính là Catherine Đại Đế. Và hành trình hôm nay của Thỏ vẫn tiếp tục khám phá cố đô Saint Petersburg xinh đẹp. Chào buổi sáng mọi người. Hôm nay lại là một ngày nắng nữa rồi, là tới công chuyện nữa rồi đó. Ngày hôm nay nắng còn hơn ngày hôm qua là hiểu rồi hen. Chuyến này là lạnh rét buốt con tim luôn. Còn bạn nào mà chưa hiểu chuyện gì thì có thể mở lại tập 6 vừa rồi để xem nha. Hôm nay Thỏ sẽ đi đảo Thỏ. Đảo Thỏ cũng chính là một cái địa điểm nổi tiếng mà bất kỳ ai khi đến Saint Petersburg cũng ghé đến. Các tour du lịch khi mà đến cái thành phố này thì chắc chắn cũng sẽ đến đây. Nơi đây tập hợp nhiều cái công trình mang tính lịch sử và chứng kiến mọi thăng trầm của thành phố này, mà chút nữa Thỏ sẽ giới thiệu chi tiết cho mọi người nha. Ở Nga thì sẽ đi bộ khá là nhiều, tuy nhiên là không có mệt lắm, bởi vì không khí ở Nga mình cảm thấy là cực kỳ trong lành. Một cái đô thị lớn như Saint Petersburg nhưng lại có một cái không khí rất là tuyệt vời. Khi các bạn đến Nga, các bạn sẽ cảm nhận được rõ cái không khí mà mình hít vào luôn á. Đặc biệt là mùa đông, khi nhiệt độ xuống thấp, không khí sẽ trở nên đậm đặc hơn. Các hạt bụi và ô nhiễm thường nó sẽ bị khóa lại và rơi xuống đất theo tuyết. Khi mà bạn hít vào thì phổi sẽ nhận được nhiều oxy hơn trong mỗi cái hơi thở so với cái không khí nóng ẩm, tạo ra cái cảm giác là cực kỳ tỉnh táo. Chưa kể là đường phố ở Nga khá là sạch sẽ, không hề có rác luôn. Mình thấy là luôn có xe hút bụi đi trên đường và các đội công nhân đô thị làm việc liên tục. Người Nga họ có một cái truyền thống gọi là ngày thứ bảy cộng sản, bắt nguồn từ thời Liên Xô. Đây là những ngày tình nguyện mà người dân cùng với nhau dọn dẹp khu phố, vườn hoa, trường học. Dù là hiện nay không còn mang cái tính bắt buộc như trước nữa, nhưng mà cái tinh thần giữ gìn không gian chung đã ăn sâu vào máu của người Nga. Họ coi cái việc là giữ sạch đường phố là cái niềm tự hào cá nhân và tình yêu đối với thành phố này. Ở Nga thì Google Maps sẽ hoạt động không có được chính xác, bởi vì ở Nga cũng bị cấm vận khá là lâu rồi, nên là những cái thông tin mà hướng dẫn trên đó nó sẽ không có được cập nhật. Để mà di chuyển ở Nga thì mọi người sử dụng app GNetMap. Thì cái app này sẽ hướng dẫn cho mọi người đi cái đường đi ngắn nhất để đến được cái địa điểm đó. Điều gì quan trọng là nhắc lại lần nữa nha, là cái app này hướng dẫn cái đường đi ngắn nhất nha, chứ không phải là đường đi đúng nhất nha. Nên mọi người hết sức là lưu ý. Và mình đây là mình thường xuyên là nạn nhân của cái app này luôn. Điển hình là ngày hôm nay nha. Qua cái cây cầu này thì mình sẽ tiến vào đảo Thỏ. Nhưng mà sao hôm nay mình thấy không có ai đi cái lối này hết trơn vậy ta? Mọi người thấy cái trắng trắng trên mặt đất không? Nó là tuyết đóng băng á. Ê, nhưng mà vẫn thấy sai sai nha. Sao khu du lịch nổi tiếng mà không thấy ai hết trơn vậy ta? Mình có xem các video của mọi người là trước khi mà đi vào cổng của đảo Thỏ thì sẽ đi qua cây cầu. Rồi ở dưới nước có cái biểu tượng chú thỏ. Ở đó thì mọi người hay ném cái đồng xu vào chân cái chú thỏ đó. Mà sao cũng đi qua cây cầu rồi nè, rồi đi cũng gần tới cái cổng luôn rồi nè, mà sao không thấy gì hết trơn, không thấy con thỏ nào luôn. Nhưng mà chắc chắn là mình đi đến đúng nơi nha, chắc chắn là đúng luôn. Bởi vì ở xa xa kia là có một cái ngọn tháp nhọn màu vàng cao thì đó chính là Đại Thánh đường Peter and Paul. Ở đó là nghĩa trang hoàng gia, nơi an nghỉ của Sa Hoàng Peter Đại Đế đến vị vua cuối cùng là Nicholas II trong cuộc thảm sát mà mình đã kể cho mọi người ở tập 3. Nhưng mà tới đây vẫn không thấy khách du lịch luôn. Hay là hôm nay có đóng cửa hay bảo trì không ta? Ủa, đóng cửa rồi nè. Oh no. Ủa, mình xem trên bản đồ thì đây đúng là nơi bán vé tham quan nè mọi người. Nhưng mà sao nó đóng cửa mất tiêu luôn rồi? Mình đã check kỹ trên app là những cái địa điểm tham quan đóng cửa vào thứ mấy rồi.
Ở đây thì mình nhớ là đóng cửa vào thứ Tư hàng tuần, nhưng mà hôm nay là thứ Bảy mà. Sao hôm nay lại đóng cửa ta? Mình cũng không biết nữa. Thôi để mình đi tham quan và giới thiệu bên ngoài trước cho mọi người nha. Nhưng mà mọi người đừng có bỏ qua nha, một xí nữa sẽ xảy ra bất ngờ luôn. Thì đảo Thỏ không chỉ là một cái hòn đảo nhỏ nằm giữa cái dòng sông Neva, mà nơi đây chính là cái nôi khai sinh ra thành phố Saint Petersburg ngày nay. Vào ngày 27 tháng 5 năm 1703 thì đây là ngày mà Peter Đại Đế đã đặt cái viên gạch đầu tiên xây dựng pháo đài trên hòn đảo này. Và ngày này cũng chính thức trở thành ngày sinh nhật của thành phố Saint Petersburg. Đảo Thỏ có hình dáng như là một chiếc thuyền nằm giữa dòng sông Neva. Vào thời điểm đó thì Nga đang trong cuộc đại chiến Bắc Âu với lại Thụy Điển. Thì Peter Đại Đế đã chọn cái hòn đảo này vì nó có thể kiểm soát được toàn bộ lối vào từ biển Baltic vào sâu trong nội địa qua sông Neva. Có hai giai thoại phổ biến nhất về cái đảo Thỏ này mà để Thỏ sẽ kể cho mọi người nghe nha. Tương truyền khi mà Peter Đại Đế lần đầu đặt chân lên đảo để khảo sát cái địa hình xây pháo đài thì hòn đảo đang trong một cái trận lũ quét. Một cái chú thỏ đã quá hoảng sợ đã nhảy tót vào cái chiếc ủng cao của nhà vua để mà thoát nạn. Sa Hoàng thấy vậy vừa buồn cười vừa thương nên đã đặt tên cho cái hòn đảo này là đảo Thỏ để kỷ niệm cái sự kiện này. Cũng có một cái phiên bản khác kể lại rằng là khi nhà vua đang thị sát công trình thì ông thấy các công nhân đang định giết một cái chú thỏ để ăn thịt. Peter Đại Đế đã ngăn họ lại, giải cứu chú thỏ và tuyên bố hòn đảo này từ nay sẽ mang tên loài vật nhỏ bé này. Đây cũng chỉ là các câu chuyện do người dân Saint Petersburg kể lại để mang màu sắc cá nhân của vị vua sáng lập thành phố này thôi. Còn câu chuyện có thật hay không thì cũng không ai rõ. Tuy nhiên, về mặt lịch sử, cái tên đảo Thỏ này không phải do Peter Đại Đế tự nghĩ ra. Trước khi người Nga đến xây dựng pháo đài vào năm 1703 thì vùng đất này thuộc quyền kiểm soát của Thụy Điển. Nhưng mà cái cư dân sinh sống chủ yếu là người Phần Lan. Trong tiếng Phần Lan, hòn đảo này được gọi là đảo Thỏ. Thì khi mà Sa Hoàng Peter Đại Đế chiếm được vùng này thì ông chỉ đơn giản là giữ nguyên cái ý nghĩa của cái tên cũ và dịch sang tiếng Nga như là một cái sự kế thừa mà thôi. Cái tên đảo Thỏ mang màu sắc tươi tắn, dễ thương ha. Nhưng mà thật ra hòn đảo này gần như là bị chiếm trọn bởi cái pháo đài Peter and Paul, cũng chính là cái nhà tù khét tiếng đáng sợ nhất đế chế Nga thời phong kiến. Bạn nào mà muốn đi lên tường thành để quan sát từ trên cao thì các bạn có thể mua vé ở đây. Có một cái truyền thống có từ thế kỷ 18 đến tận bây giờ là đúng vào 12 giờ trưa mỗi ngày sẽ có một cái phát đại bác được bắn đi từ chính pháo đài này. Đây là cái tín hiệu để người dân ngày xưa chỉnh lại đồng hồ. Mọi người có thắc mắc là tại sao lại phải chỉnh lại cái đồng hồ không? Vì bây giờ thì chúng ta có điện thoại thông minh, đồng hồ sẽ được cập nhật theo vệ tinh. Nhưng mà ngày xưa thì đồng hồ là những cái bộ máy cơ khí chạy bằng dây cót và quả lắc. Những cái chiếc đồng hồ này rất là nhạy cảm với lại thời tiết. Khi mà thời tiết quá là lạnh hay là quá là ẩm, dầu bôi trơn nó sẽ bị đặt lại, hoặc là các linh kiện kim loại nó co giãn khiến cho đồng hồ nó chạy nhanh hoặc chậm vài phút mỗi ngày là chuyện bình thường. Vì vậy tiếng súng đại bác lúc 12 giờ trưa ở đây không chỉ là một cái nghi thức mà từng là một cột truyền tín hiệu thời gian đến cả thành phố này. Mình thấy bắt đầu xuất hiện nhiều người hơn rồi nè. Để mình đi theo cái hướng những cái dòng người này xem coi có gì bất ngờ không. Tại vì nãy giờ không thấy ai hết trơn mà tự nhiên giờ thấy quá trời người luôn. Nhưng mà càng đi thì bất ngờ chưa ba gia. Hóa ra là nãy giờ mình đi lộn cửa mọi người ơi. Cái cửa hướng này mới là cửa chính nè. Cái app GNF Map á, nó chuyên gia chỉ mình đi cửa phụ luôn. Đây không phải lần đầu tiên mình chuyên gia là chui ra từ một cái cửa nào đó mà không có ai hết trơn. Thì bây giờ nha, giờ mới là đúng nè. Đây cái con thỏ trong truyền thuyết này mọi người. Cái cây cầu này mới đúng nè.
Nãy giờ thấy là sai sai là nghi rồi. Có một cái bức tượng chú thỏ nhỏ đứng trên một cái chiếc cọc gỗ giữa cái dòng sông đó, thì người ta tin rằng là nếu bạn ném đồng xu mà nó không có rơi xuống nước mà ở lại trên cái bục gỗ dưới chân cái chú thỏ thì cái điều ước của bạn sẽ thành hiện thực. Thì đa số mọi người khi mà đến đây đều thử cái vận may này, và mình cũng muốn thử nha. Thử ném nha. 1, 2, 3. Rồi, hụt rồi đó, là mất một đồng xu rồi đó. Thôi không sao, vui mà. Bây giờ thì mình sẽ đi lại cái lối vào cổng chính đúng của đảo Thỏ nha. Xé nháp làm lại. Mọi người sẽ đi qua một cái cây cầu gỗ như vậy, bởi cứ đi theo đám đông là luôn đúng. Mình thấy có các đoàn du lịch có hướng dẫn viên là mình nghĩ là đúng á. Tại vì không thể nào mà các đoàn dẫn khách vào cái ngày mà địa điểm tham quan nó đóng cửa, đúng không mọi người? Nên là mình nghĩ hôm nay chắc sẽ mở cửa, nhưng mà mình cũng không biết mua vé ở đâu. Nhưng mà cũng gần tới 12 giờ trưa rồi, nên là mình thấy ai cũng đang nhanh chân đến cái vị trí xem đại bác nổ. Thực ra thì tiếng đại bác nổ nó lớn lắm, mọi người đứng đâu thì cũng nghe được thôi. Nhưng mà để rõ nhất thì mọi người hay tụ tập dưới cái chân cột cờ này. Mình đứng đây đợi một xí nha mọi người. Mà Thỏ cảnh báo trước với mọi người là tiếng đại bác lớn lắm, nên là các bạn có đến đây thì cẩn thận giật mình nha. Mình cũng bị giật mình luôn á. Thì chỉ nổ một cái tiếng như vậy thôi mọi người. Đây là đồng hồ mặt trời, hay còn gọi là kim chỉ giờ. Nó được đặt một cái góc nghiêng chính xác tương ứng với vĩ độ của Saint Petersburg. Trước khi mà có cái đồng hồ điện tử hay là tín hiệu vô tuyến thì các binh sĩ pháo thủ phải nhìn vào chính cái chiếc đồng hồ mặt trời này để biết khi nào bóng chạm đúng vạch 12 giờ trưa. Ngay cái khoảnh khắc đó thì họ sẽ phát lệnh bắn đại bác để báo giờ cho toàn thành phố. Có thể coi là chiếc đồng hồ sắt này chính là ngòi nổ thời gian cho khẩu đại bác mà các bạn vừa nghe khi nãy. Ở đây mình bắt gặp rất là nhiều đoàn khách du lịch Việt Nam. Mình thấy mọi người đi về cái hướng mà hồi sáng mình đi á, nên là mình cũng đi theo. Thì đúng là cái chỗ mua vé hồi sáng đóng cửa là cái chỗ bán vé mọi người, nhưng mà tại vì lúc đó mình đi sớm quá nên là họ chưa có mở cửa thôi. Chứ hôm nay thì các công trình nó vẫn hoạt động bình thường. Ở trong đảo Thỏ có rất là nhiều công trình, bảo tàng, triển lãm, mỗi nơi sẽ có cái giá vé riêng. Thường mà khi vào đây á thì mọi người sẽ mua cái vé tổng hợp là 1.000 rup, sẽ được tham quan các công trình, nhà tù, bảo tàng trọng điểm của đảo Thỏ. Công trình đầu tiên mà Thỏ vào tham quan đó chính là Đại Thánh đường Peter and Paul. Đây là cái công trình linh thiêng và quan trọng nhất nằm bên trong pháo đài Peter and Paul trên đảo Thỏ. Đa số các nhà thờ ở Nga sẽ theo phong cách truyền thống với các mái vòm củ hành, nhưng mà Peter and Paul lại mang cái phong cách châu Âu. Điểm đặc trưng nhất là ngọn tháp phương cao 122,5 m mạ vàng rực rỡ. Trên đỉnh tháp là hình một thiên thần cầm thánh giá. Đây là một trong những cái biểu tượng cao nhất và quan trọng nhất của thành phố. Peter Đại Đế đã muốn nhà thờ này phải trông thật Tây giống như các nhà thờ ở Bắc Âu để khẳng định tầm nhìn hướng về phương Tây của đế chế Nga mới. Khi mà bước vào bên trong bất kỳ một cái nhà thờ nào ở Nga thì các bạn nhớ quy tắc nha. Nam thì bỏ nón, nữ thì đội nón hoặc là chùm khăn che đầu. Ở Nga sẽ có hai cái nghĩa trang hoàng gia. Ở Moscow trong điện Kremlin mà Thỏ đã giới thiệu ở tập 2, mọi người có thể mở lại xem. Và cái còn lại thì nằm ở Saint Petersburg trong nhà thờ Peter and Paul. Đây là nơi an nghỉ của các vị sa hoàng dòng tộc Romanov từ thời Peter Đại Đế đến vị vua cuối cùng. Còn từ thời Peter Đại Đế trở về trước thì sẽ nằm ở điện Kremlin.
Hầu hết các sa hoàng sẽ được an táng trong những cái cổ quan tài bằng đá cẩm thạch trắng rất là giản dị nhưng mà uy nghiêm. Trên mỗi ngôi mộ đều có một cái cây thánh giá mạ vàng. Đây là ngôi mộ của Peter Đại Đế, một vị vua, một người có công lớn như vậy mà ngôi mộ của ông cũng chỉ đơn giản khiêm nhường như thế này thôi. Khác với ở Việt Nam quá hen, các lăng tẩm vua triều Nguyễn thường rất là đồ sộ luôn á. Nhưng mà nói về độ giàu có của đế chế Nga từ xa xưa thì chắc khỏi phải bàn rồi. Thậm chí là nằm bên trong góc bên kia, đó chính là mộ của Catherine Đại Đế, người phụ nữ có công rất lớn đối với nước Nga mà mình đã kể về cuộc đời của bà ở tập trước. Thì người Nga theo đạo chính thống giáo, các sa hoàng dù có quyền lực đến đâu thì khi mà nằm xuống thì họ vẫn là con chiên của Chúa. Họ chọn được an táng bên trong nhà thờ bởi để linh hồn được gần gũi với thánh thần và được nghe kinh cầu nguyện mỗi ngày. Sự khiêm nhường của những cổ quan tài đá cẩm thạch trắng đồng nhất thể hiện rằng là trước mặt Chúa, mọi sa hoàng đều bình đẳng. Việc tất cả các sa hoàng nằm cạnh nhau tạo ra một cái sức mạnh biểu tượng về sự liên tục của vương triều Romanov. Nó giống như là một nơi họp mặt gia đình vĩnh cửu. Trong dãy các quan tài đá cẩm thạch trắng đồng nhất này sẽ có 2 ngôi mộ màu sắc đặc biệt khác hẳn với những cái ngôi mộ còn lại, với cái chất đá cực kỳ là quý hiếm. Ngôi mộ màu xanh rêu kia là mộ của sa hoàng Alexander II, được làm từ đá jasper xanh lá. Vân đá màu xanh ấy tượng trưng cho sự sống và sự kiên định. Còn ngôi mộ màu hồng kế bên là ngôi mộ của vợ ông, hoàng hậu Marie Alexandrovna, được làm từ đá rhodonite hồng. Màu hồng vân tím này cực kỳ là hiếm gặp với cái kích thước lớn như vậy, tượng trưng cho sự dịu dàng và tình yêu. Đây là 2 cái khối đá quý hiếm. Cái việc cắt, mài và đánh bóng những cái loại đá cực cứng này bằng cái công nghệ thời xưa là một cái thử thách cực kỳ khó khăn luôn. Vị sa hoàng này được mệnh danh là sa hoàng giải phóng vì chính ông là người đã ký sắc lệnh bãi bỏ nông nô ở Nga vào năm 1861. Ban đầu thì 2 cái ngôi mộ này cũng chỉ là những cái quan tài đá trắng đồng nhất như những cái ngôi mộ khác thôi. Tuy nhiên là vài năm sau đó, đời sa hoàng Alexander III là con trai của ông đã ra lệnh thay thế 2 cổ quan tài đá trắng của cha mẹ mình bằng một cái thứ gì đó nó lộng lẫy và độc đáo hơn để tri ân cũng như là tưởng niệm lại cái chết bi thảm của cha mình. Ông cho rằng là cha mình xứng đáng có một nơi an nghỉ đặc biệt hơn tất cả. Thì sa hoàng Alexander II đã bị ám sát trong một vụ nổ bom tại nhà thờ máu đổ. Bây giờ thì địa điểm đó cũng là một địa điểm tham quan và biểu tượng của thành phố Saint Petersburg, mà tập sau khi mà đến đó mình sẽ kể rõ chi tiết cho mọi người nghe nha. Việc làm nên 2 cái quan tài này là cực kỳ khó khăn và phải mất đến 17 năm ròng rã. Đến năm 1906, dưới thời vị sa hoàng cuối cùng là Nicholas II, tức là cháu nội của ông, thì nó mới được hoàn thành. 2 ngôi mộ này mới chính thức được lắp đặt vào cái vị trí mà các bạn thấy ngày nay. Nhưng mà bi kịch đã xảy ra một lần nữa. Đời ông bị ám sát, đến đời cháu nội ông là Nicholas II cũng bị ám sát một cách bi thảm. Cả một gia đình mình đã kể cho các bạn nghe ở tập 3. Bạn nào chưa coi thì các bạn có thể mở lại xem để nắm rõ cũng như là ủng hộ mình nha. Đây chính là cái lăng mộ tập thể của cả gia đình Nicholas II, vị vua cuối cùng của nước Nga. Nó nằm trong một cái căn phòng nhỏ bên trong nhà thờ. Hy vọng rằng là 2 người con của họ là hoàng tử Alexei và công chúa Maria sẽ sớm được đưa về an táng đoàn tụ với gia đình nha. Đây là khu vực bàn thờ, một cái tác phẩm điêu khắc bằng gỗ mạ vàng khổng lồ cao tới 20 m do các nghệ nhân bậc thầy thực hiện. Nó giống như là một cái bức tường vàng lấp lánh ngăn cách giữa thế giới trần tục và nơi tôn nghiêm. Bên trong nhà thờ sẽ có khu vực giới thiệu về dòng tộc Romanov, là dòng tộc hoàng gia cai trị nước Nga suốt 300 năm. Từng đời sa hoàng ở đây đều có những cái câu chuyện riêng, có những cái câu chuyện vui, đầy thú vị, có những cái câu chuyện buồn, bi thảm, cũng có những cái câu chuyện đáng ngưỡng mộ được tôn vinh. Nếu mà các bạn đi theo tour du lịch thì đã có hướng dẫn viên giới thiệu từng cái địa điểm, kể cho các bạn nghe từng cái câu chuyện rồi.
Còn nếu mà các bạn thích đi du lịch tự túc giống như Thỏ thì các bạn nên tìm hiểu trước lịch sử hay là những cái câu chuyện về nơi mà mình muốn đến, hoặc là các bạn có thể xem kênh của Thỏ nha. Có một cái sự thật là chúng ta chỉ thực sự thấy những gì mà chúng ta biết. Nếu mà không tìm hiểu lịch sử trước thì thật ra khi mà đến đây thì các bạn cũng chỉ thấy là đảo Thỏ là một cái hòn đảo bình thường thôi. Pháo đài thì cũng chỉ là những cái bức tường gạch, và những ngôi mộ kia cũng chỉ là những cái khối đá vô tri. Nếu như các bạn dành thời gian để tìm hiểu lịch sử nè, chuẩn bị trước kiến thức trước khi mà đi du lịch tự túc, thì các bạn sẽ thấy những cái nơi mà mình đến nó hay hơn rất là nhiều. Mỗi nơi nó sẽ có một cái hồn và một cái giá trị riêng. Chuẩn bị cho một cái chuyến du lịch tự túc không chỉ là tự đặt vé nè, tự tìm địa điểm tham quan, chỗ check in chụp ảnh đẹp, mà hãy tin Thỏ đi là nếu như mà chúng ta đầu tư cho mình một cái chút kiến thức trước khi mà lên đường thì cái chuyến đi của các bạn sẽ rất là tuyệt vời. Nó sẽ thay đổi hoàn toàn cái thế giới quan của các bạn luôn. Quan trọng không phải là mình đi được bao nhiêu nước, mà là chất lượng của những chuyến đi và những gì mà mình đã học được từ cái chuyến đi ấy. Trên đảo Thỏ thì cũng không có quá nhiều quán ăn, đa số là các kiosk ngoài trời bán thức ăn nhanh. Nhưng mà hiện tại nhiệt độ đang rất là lạnh nên là mình vào quán cà phê này ăn đỡ buổi trưa. Mình thấy mọi người cũng vào đây ăn rất là nhiều. Quán sẽ chủ yếu bán bánh Bysky, một cái loại bánh giống như là bánh donut kiểu Nga. Nó là những cái chiếc vòng bánh bột mì chiên ngập dầu vàng rụm. Bên ngoài thì giòn nhẹ, bên trong thì mềm và xốp. Sau khi mà chiên xong thì người ta sẽ rắc một cái lớp đường bột lên trên. Mình gọi kèm một cái ly trà nóng và chocolate nóng, thêm một cái bánh xèo mini. Tổng phần này sẽ hết 820 rup. Kinh nghiệm của mình khi mà đến quán ăn ở Nga là nếu mà menu toàn bằng tiếng Nga thì mọi người có thể chụp hình lại, xong rồi sử dụng cái phần mềm dịch và khoanh vào cái món ăn mà mình chọn như thế này và đưa hình cho nhân viên thôi. Trong cái vé 1.000 rup mà mọi người mua, ngoài hai nơi chính là nhà thờ Peter and Paul và nhà tù, thì sẽ có những cái bảo tàng triển lãm nhỏ được phép tham quan. Các bạn cứ xem trên cái vé họ để hoặc là các bạn giống mình là các bạn cứ bước vào bất kỳ một cái triển lãm hay bảo tàng nào, họ sẽ kiểm tra. Nếu mà cái triển lãm đó đã bao gồm thì họ sẽ cho mình vào tham quan. Còn nếu mà bảo tàng đó phải mua vé riêng thì họ sẽ từ chối. Đây là bảo tàng triển lãm lịch sử Saint Petersburg Petrograd từ năm 1703 đến năm 1918. Các bạn sẽ thấy quá trình xây dựng và phát triển của thành phố này từ thời sơ khai nhất. Triển lãm trưng bày về sự xuất hiện của những chiếc xe điện đầu tiên, xe ngựa kéo và hệ thống đường sắt, giúp ta hiểu hơn về cái sự vận hành giao thông của một đô thị cổ. Ở nơi đây còn tái hiện lại đời sống của giới quý tộc, thương nhân ngày xưa. Không chỉ có quý tộc, thương nhân, triển lãm còn giúp ta hiểu hơn về đời sống của tầng lớp bình dân và giới tri thức Nga. Các mô hình căn hộ cho thuê tái hiện lại cái không gian sống của tầng lớp trung lưu, tri thức và cả những người công nhân. Bạn có thể thấy là sự đối lập giữa vẻ hào nhoáng bên ngoài và cuộc sống thực tế bên trong những cái tòa nhà chung cư cũ này. Khi mà vào đây tham quan thì các bạn sẽ có một cái nhìn tổng quát nhất về đời sống con người Nga ở mọi tầng lớp qua các thời kỳ.
Tiếp theo thì cũng gần đến cuối ngày rồi nên là Thỏ tranh thủ qua tham quan địa điểm nổi tiếng còn lại của đảo Thỏ, chính là nhà tù. Đây là nhà tù Chubetskoy Bastion. Đây là trang phục của các tù nhân ngày xưa. Nhà tù này là nhà tù chính của đế quốc Nga. Nơi đây không có giam giữ tội phạm thông thường mà dành riêng cho những kẻ thù của chế độ cũ, những người tri thức, nhà cách mạng và các nhà tư tưởng muốn lật đổ chế độ Sa Hoàng. Khi mà bước vào bên trong thì các bạn sẽ thấy một cái hệ thống hành lang dài, hẹp với ánh sáng yếu, tạo nên một cái không khí cực kỳ là nặng nề. Ở đây thì có khoảng 69 phòng giam đơn biệt lập. Mỗi phòng chỉ có một cái chiếc giường sắt gắn vào tường, một cái bàn nhỏ, một chiếc bồn rửa, một cái ô cửa sổ rất là nhỏ ở trên cao để ánh sáng chỉ lọt vào vừa đủ. Má ơi, hết hồn. Ở đây còn có các mô hình các lính canh nhìn rất là chân thật luôn. Hết hồn thiệt sự. Tường của các nhà tù được xây dựng cực kỳ dày để các tù nhân không thể mà nói chuyện với nhau. Tuy nhiên là các tù nhân đã sáng tạo ra một cái mật mã gõ tường để liên lạc qua các vách đá. Ngày nay mình hay gọi là mật mã mốt á. Lính canh thường đi giày đế mềm để không gây ra cái tiếng động, khiến cho tù nhân rơi vào một cái trạng thái cô lập hoàn toàn về thính giác. Đây cũng là một cái hình thức tra tấn tinh thần cực kỳ là khủng khiếp. Nơi đây đã từng giam giữ những cái nhân vật nổi tiếng, những cái nhà cách mạng, đại thi hào văn nổi tiếng như là nhà văn Maxim Gorky hay là Alexander, anh trai của Lenin. Khác với lại hình ảnh một cái nhà cách mạng chuyên nghiệp thì Alexander, anh trai của Lenin, ban đầu chỉ là một cái sinh viên ngành sinh học cực kỳ là xuất sắc của Đại học Saint Petersburg. Ông đã từng giành huy chương vàng về nghiên cứu động vật không xương sống. Ông là một cái thần tượng của cậu bé Lenin lúc bấy giờ. Tuy nhiên là lòng nhiệt huyết và sự bất bình trước chế độ chuyên chế đã khiến ông gia nhập nhóm Dân Ý, một tổ chức cách mạng cực đoan. Chính ông là người trực tiếp chế tạo bom cho cái âm mưu ám sát Sa Hoàng Alexander III, là con trai của Alexander II, vị vua mà nằm trong cái ngôi mộ màu xanh hồi nãy mà chúng ta tham quan á. Thì cái âm mưu này đã bị bại lộ ngay trước khi mà thực hiện. Alexander đã cùng các đồng đội bị bắt giữ và đưa thẳng về giam giữ tại chính nhà tù này. Trong cái thời gian mà bị giam giữ tại nhà tù trên đảo Thỏ thì ông đã thể hiện một cái thái độ cực kỳ là kiên cường. Ông từ chối xin ân xá từ Sa Hoàng, dù là mẹ ông đã quỳ gối xuống để cầu xin Sa Hoàng. Ông nhận hết trách nhiệm về mình để bảo vệ các đồng đội khác. Tại phiên tòa, ông đã có một cái bài phát biểu nổi tiếng về quyền tự do và sự cần thiết của việc đấu tranh chống lại áp bức. Sau đó thì ông đã bị kết án tử hình. Khi mà nghe tin anh trai bị tử hình thì người ta đã kể lại rằng là lúc đó là Lenin chỉ mới có 17 tuổi, đã thốt lên một cái câu lịch sử là không, chúng ta sẽ không đi theo con đường đó là không đúng. Và lúc đó Lenin hiểu rằng là việc ám sát cá nhân sẽ không thể nào thay đổi được hệ thống, và ông đã chọn con đường cách mạng vô sản có tổ chức hơn. Rồi sau khi mà tham quan nhà tù xong rồi là bây giờ mình muốn ra tù cũng không hề dễ luôn nha mọi người. Tính ra là lúa lắm luôn á, nãy giờ loay hoay mà không có biết cách nào để mở cửa, không biết mở cửa bằng cách nào. Không lẽ ở trong tù luôn hả ta? Rồi, mọi người nhớ đặt tay vào cái nút bên cạnh này nha, thì cửa sẽ mở. Yeah, được thả tự do rồi. Các bạn có thắc mắc là tại sao một cái lăng mộ hoàng gia lại được nằm kế bên một nhà tù mà hẳn là nhà tù chính trị không?
Thì bởi vì là ban đầu Peter Đại Đế không phải xây dựng nhà tù mà là xây dựng một cái pháo đài kiên cố, tường thành dày dặn, quân đội canh gác nghiêm ngặt. Thì ông tin rằng là việc đặt lăng mộ ở đây sẽ không nguy hiểm mà trái lại còn quá là an toàn, bởi vì là nếu như mà kẻ thù muốn xâm phạm lăng mộ thì chúng phải vượt qua cả một hệ thống phòng thủ khổng lồ. Thì mãi đến thời Sa Hoàng Alexander II bị Sa Hoàng giải phóng, bị ám sát, thì nơi đây mới trở thành nhà tù chính trị chính thức. Họ tin rằng là việc đặt nhà tù ngay trong khuôn viên lăng mộ hoàng gia mang một cái thông điệp chính trị rất là mạnh mẽ. Sa Hoàng là người nắm giữ cả sự sống và cái chết. Ngay cả khi đã nằm xuống thì uy quyền của các vị vua vẫn bao trùm lên những kẻ dám chống lại đế chế. Những tù nhân chính trị bị giam ở đây hàng ngày sẽ phải nghe tiếng chuông từ nhà thờ Peter and Paul nơi các sa hoàng nằm nghỉ. Đó là một cái sự nhắc nhở thường trực rằng là họ đang đối đầu với một vương triều thần thánh và trường tồn. Nhưng mà thật ra thời ban đầu tại pháo đài này, thời của Peter Đại Đế có giam giữ một cái tù nhân chính trị đặc biệt, đó chính là Thái tử Alexei, con trai độc nhất của Peter Đại Đế với cái người vợ đầu. Thì cái câu chuyện giữa Peter Đại Đế và Thái tử Alexei là một trong những cái bi kịch gia đình chấn động nhất cái lịch sử hoàng gia thế giới, mà để thỏ kể cho mà nghe. Tính ra là nước Nga nhiều drama chấn động lắm mọi người. Thì Peter Đại Đế là một cái người cuồng công việc, muốn cải cách nước Nga theo hướng phương Tây, xây dựng quân đội và hải quân hùng mạnh. Thì ông cần một cái người kế vị có cùng tầm nhìn và sự quyết liệt giống như ông, đúng không? Thì Thái tử Alexei thì ngược lại hoàn toàn luôn. Alexei là một người sùng đạo, thích đọc sách, tính cách thì hiền lành. Khi Peter Đại Đế yêu cầu Alexei là con hãy thay đổi đi để trở thành một người kế vị xứng đáng, hoặc là con muốn chọn con đường đi tu thì nhường ngôi lại. Nhưng Alexei đã chọn một cái con đường mà tự đưa mình vào hố luôn, bỏ trốn sang nước ngoài để tìm sự bảo hộ từ các đế quốc thù địch với cha mình. Trong mắt Peter Đại Đế, việc một cái thái tử Nga bỏ chạy sang nước ngoài và nhờ cậy sự giúp đỡ của ngoại bang là một cái hành động phản quốc không thể tha thứ. Nó làm nhục uy tín của nước Nga trên trường quốc tế. Nên là Peter đã dụ Alexei về nước với lời hứa kiểu là thôi mày cứ về đi rồi cha sẽ tha thứ mọi cái lỗi lầm cho mày. Tuy nhiên là ngay khi về nước thì Alexei đã bị hốt trọn luôn, bị tước vị. Dưới sự tra tấn thì Alexei buộc tội là âm mưu lật đổ cha mình với sự giúp đỡ của ngoại bang và bị kết án tử hình. Nhưng mà thái tử đã qua đời tại chính nhà tù bởi vì kết quả của các cuộc tra tấn trước đó. Mình sẽ giới thiệu với mọi người chuỗi cái nhà hàng mà mình rất là tâm đắc và khá nổi tiếng ở Saint Petersburg. Đây là cái chuỗi chỉ có ở Saint Petersburg thôi, Moscow thì không có. Đây là nhà hàng Trung Hoa, ăn rất là ngon. Đặc trưng của cái nhà hàng này á, là đồ ăn rất là nhiều luôn. Các bạn gọi ít thôi, thật sự là nó rất là nhiều luôn đó. Ở đây có menu bằng hình và tiếng Anh luôn. Mọi người có thể nhìn hình mà gọi món, hình sao là món y chang vậy. Mình gọi một cái tô mì thịt và thịt bò xào. Trên video thì mọi người sẽ thấy nó nhỏ thôi, nhưng mà thật sự ở ngoài á, cái tô nó rất là bự. Mình đã ăn không hết và gói mang về bỏ tủ lạnh. Tổng phần ăn no nê của mình chỉ hết 1.100 rup. Đây là kiểu đồ ăn châu Á nên là rất hợp khẩu vị với người Việt Nam và ăn rất là no. Mọi người có thể tham khảo khi mà đến Saint Petersburg. Ăn xong thì Thỏ sẽ ghé ngang để check in con tàu chiến hạm Rạng Đông Aurora. Nếu như đảo Thỏ là nơi bắt đầu của một đế chế Romanov thì con tàu Aurora này đã chính là phát đi cái bản án kết thúc của một cái vương triều. Chỉ với một cái phát súng vang lên từ chính con tàu này, lịch sử nước Nga và cả thế giới đã rẽ sang một cái trang hoàn toàn mới. Con tàu chiến hạm Rạng Đông này ban đầu đã tham gia cái trận hải chiến đối mã kinh điển của chiến tranh Nga-Nhật năm 1904. Trong khi phần lớn hạm đội Nga đều bị tiêu diệt thì Aurora là một trong số ít những cái con tàu còn sót lại và quay trở về. Thì chính những cái vết thương từ trận chiến này đã bắt đầu nhen nhóm những cái tinh thần bất mãn trong lòng các thủy thủ đối với cái sự yếu kém của chế độ Sa Hoàng.
Và khoảnh khắc làm nên cái tên tuổi Aurora chính là vào đêm 25 tháng 10 năm 1917 theo lịch Nga cũ, thì một phát súng không đầu đạn từ khẩu pháo mui của tàu Aurora đã vang lên. Đó là một cái hiệu lệnh tấn công vào cung điện mùa đông, đánh dấu sự bắt đầu của cách mạng tháng 10 Nga, chấm dứt hoàn toàn chế độ quân chủ chuyên chế của dòng họ Romanov. Tập này có lẽ là dài quá ha mọi người. Thỏ rất là biết ơn mọi người đã chọn xem kênh của mình và dành thời gian để xem đến tận đây. Chắc có lẽ thì mình sẽ kết thúc tập này ở đây. Ở tập tiếp theo thì Thỏ lại gặp một cái tình huống rất là bất ngờ. Không tìm content nhưng mà content lại tự tìm đến mình. Đó là khách sạn của mình đã xảy ra hỏa hoạn. Mọi người hãy tiếp tục đón xem sự việc diễn ra như thế nào. Và Thỏ sẽ đến tham quan nhà thờ Kazan, một cái nhà thờ có kiến trúc rất là đẹp ở ngay đại lộ Nevsky nổi tiếng. Sau đó thì sẽ đến nhà thờ máu đổ, một cái biểu tượng của thành phố này, để kể tiếp cái câu chuyện về vị sa hoàng Alexander II bị ám sát tại đó. Và nếu các bạn thấy video hữu ích, hãy cho mình một like, share, để lại comment bên dưới, và đặc biệt cho mình một subscribe, đăng ký kênh để tạo động lực cho mình nha. Cảm ơn các bạn đã xem và nhớ bấm chuông để không bỏ lỡ tập tiếp theo của mình. Thỏ, đi thôi!